Hi, My xin chào mọi người. My xin chúc mọi người có một ngày mới thật là vui vẻ. Mọi người ơi, sáng ngày hôm nay thì My thấy ở ngoài này là mọi người lớn khá là lớn và cũng như là khá là trong luôn. Nên là My quyết định là cầm một cái vợt này đi để xem thử vận may của mình coi là có gặp được con cá, con gì hay không, để vớt cho mọi người xem hay không. Nên là quyết định là bây giờ mình cùng đi nha mọi người. Đó thì mọi người thấy đây, nước khá là trong luôn. Nhưng mà ngày hôm nay khá là đặc biệt, My sẽ làm một thử thách mọi người. Đó là vớt cá câm không nói chuyện đó. Tự đặt ra thử thách cho mình luôn mọi người, không nói chuyện mọi người nha. Đó, vớt cá dù có thấy cá cũng không la luôn. Thường mọi người thấy chị My á, vớt cá gặp được con cá cái là cá kìa. Bữa nay thử thách một ngày đi vớt cá không nói chuyện cùng với My mọi người nha. Đó, dù có dính con cá cũng không nói nha. Đó, nín nha, không ai nói chân nha mọi người. Đó thì thử thách đi vớt cá không nói chuyện của My Bùi xin được bắt đầu mọi người ơi. Lộn
Mọi người ơi, nãy thì vớt cá không nói chuyện hết sức là khó khăn luôn nha mọi người, thật sự rất là khó luôn. Gặp mấy con cá này mê quá trời mê, thêm một con ba ba nữa mà không nói được gì luôn mọi người. Trời ơi, mọi người ơi, thật sự ra một cái video clip mà để mà đi bớt cá mà không nói chuyện của My nó là hết sức là khó khăn luôn, thiệt luôn. Thôi bỏ đi từ đây, bỏ làm thử thách đi mọi người. Ôi chán ghê luôn coi nào. Đó thì rất là vui luôn đó, hết đặng quay nhanh nhanh để hết video đặng đi được nói chuyện. Đó thì bớt được cũng 3-4 con gì đó mọi người, nhưng mà thôi thì nhỏ quá, thì hồi nãy con kia nhỏ quá mi thả rồi. Đó thì thấy hai con này có màu xanh màu sắc cũng rất là đẹp, và con ba ba này cũng ok, cá liềm kìm thì cũng được. Thì thôi thì sáng ngày hôm nay nước khá là trong như thế này, nhưng mà mi hôm nay mi nghĩ là mấy con cá này là cá mới lớn thôi mọi người. Đó thì theo như mi nghĩ thì hôm nay sao còn không vớt được cá bự nhiều, nhỏ với là nó yếu quá mọi người, nên là thôi mình thả nó đi nha. Đó, thì còn mấy con cá này á, thì mình đem về mình lên keo, và cũng như là bằng đều dính được một con ba ba này rất là vui luôn. Đó thì cái thử thách ngày hôm nay đi vớt cá không nói chuyện của mình xin được khép lại tại đây, và xin bye bye mọi người. Hẹn mọi người trong những video lần sau, có thử thách gì thì cứ nói với My nha, nếu làm được thì My nhất định sẽ làm, còn bây giờ thì bye bye mọi người.